Một nam nghệ sĩ nổi tiếng bất ngờ qua đời ở tuổi 44 sau việc đồng loạt chia buồn. Tối ngày 6 tháng 12, không ít nghệ sĩ và đông đảo khán giả bày tỏ sự bất ngờ trước thông tin nghệ sĩ cải lương Nguyễn Chí Tâm đột ngột qua đời ở tuổi 44. Trước đó, sau khi hoàn thành buổi biểu diễn tại Tây Ninh, nam nghệ sĩ tự lái xe máy về nhà ở Long An. Tuy nhiên, trên đường, anh đã thiệt mạng tại chỗ sau khi va chạm giao thông với một xe tải. Nam nghệ sĩ sinh năm 1979 ở Long An, ngoài nuôi dưỡng đam mê với nghệ thuật, anh còn làm nhiều nghề khác nhau để duy trì cuộc sống do hoàn cảnh khó khăn. Về cuộc sống đời tư, Nguyễn Chí Tâm kết hôn với một con gái của một nhạc công và có một con nhỏ. Người thân chia sẻ trước đây anh là trụ cột khi vừa nuôi mẹ, chăm sóc vợ bị mắc bệnh tim bẩm sinh và con. Thuở sinh thời, Nguyễn Chí Tâm từng bày tỏ sự trăn trở của bản thân. Ca hát là đam mê cả đời tôi muốn thử sức. Làm nghệ sĩ một tháng thôi cũng được, nếu không có duyên tôi sẽ trở về quê tiếp tục làm anh nông dân như bấy lâu nay. Để thực hiện ước mơ bấy lâu nay, vào năm 2019 anh đã thi vọng cổ tài tử miệt vườn. Câu chuyện vượt qua khó khăn của Nguyễn Chí Tâm đã truyền cảm hứng mạnh mẽ tới đông đảo khán giả. Sáng ngày 9 tháng 12, thi hài của cố nghệ sĩ được đưa an táng tại nghĩa trang Trường Ông ở huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Linh cữu Nguyễn Chí Tâm được quàn tại nhà riêng ở Long An. Hiện tại nhiều đồng nghiệp gửi lời chia buồn đến gia quyến. Nghệ sĩ ưu tú Hữu Quốc chia sẻ đã chuẩn bị bài để cùng tập với cố nghệ sĩ. Bài này tôi đã viết và gửi cho người hát trong đêm chung kết xếp hạng trực tiếp Tài Tử Miệt Vườn mùa 3. Nghệ sĩ ưu tú Châu Hải Yến đã gọi điện bàn về cách dựng và đã lên lịch luyện tập cho các tài tử. Ấy vậy mà Chí Tâm đã không thể có mặt để gặp lại khán giả thân thương và mọi người sau 3 năm đăng quang quán quân mùa 2. Tuy chưa gặp em lần nào, nhưng nghe nói em hiền lành. Ấy vậy mà, ngủ ngon như anh chàng Tài Tử Miệt Vườn chính hiệu. Dưới phần bình luận, nghệ sĩ Hồng Trang và nghệ sĩ Bình Tinh đều bày tỏ sự tiếc thương vô hạn khi biết tin.